Chúng ta vừa đi qua cánh đồng đấy. Em có ngửi thấy mùi gì không? Em có. Mùi của rất nhiều các loại hoa cỏ. Vừa trong lành lại còn dễ chịu. Đúng là về quê mới có được cảm giác này anh ạ. Vậy thì sau này anh sẽ đưa em về đây thường xuyên hơn. Bao giờ anh rảnh thì đưa em về, chứ bận thì thôi. Anh cứ cố gắng chiều em, rồi đi lại nhiều như vậy vất vả lắm. Em yên tâm đi, anh sắp xếp mọi thứ lúc nào cũng ổn hết mà. Vâng ạ. Chỉ cần được ở bên cạnh anh thì em đi đâu về đâu em cũng cảm thấy hạnh phúc. Cảm ơn em lúc nào cũng nghĩ cho anh. Đời này anh gặp được em là may mắn lớn nhất của anh đấy. Em cũng vậy. Vậy thì vợ chồng mình sẽ sống mãi hạnh phúc như thế này đến cuối đời em nhé. Để anh đưa em về. Dương à, mày về lúc nào đấy? Nam à, tao cũng mới về thôi. Vợ mày mù này mày đưa ra đây làm gì? Cho khéo lại dẫm vào cứt chó rồi mày mất công rửa chân cho nó. Mày nói chuyện kiểu gì đấy? Mày nói thế mà nghe được à? Thế tao cũng có nói sai cái gì đâu. Anh có nói sai gì không em? Không, anh nói đúng mà. Thế nhưng mà thôi, cái con bé mù này dù sao cũng là vợ của anh Dương. Anh nghe thấy như thế có khi cũng hơi khó chịu một tí. Chết thật, tính anh ấy cứ bị thẳng quá ấy. Đôi khi nó hay thế. Thôi bỏ qua tao nhé. Tao cảnh cáo mày, đừng nói mấy cái lời xúc phạm như vậy trước mặt tao nữa. Nếu không tao không để yên đâu. Làm gì căng thế? Tao đùa tí thôi mà. Đây không phải là chuyện đùa của mày. Mày không thích thì thôi, tao không đùa nữa. Anh ơi, em muốn đi về nhà. Anh đưa em về đi. Để anh đưa em về. Anh Dương, thế sao anh phải khổ thế nhở? Anh đẹp trai ngời ngời như thế này, thiếu gì gái theo đâu. Thế thì lấy đi cái con mù lòa làm cái gì? Anh không thấy cuộc sống mình nó nhàm chán à? Tôi không chán cái gì hết. Ở bên vợ tôi thấy rất hạnh phúc. Cô làm ơn đừng có nói mấy cái lời mỉa mai như thế. Tôi nghe ngứa tai lắm. Em có mỉa đâu, chả mỉa câu nào. Chẳng qua thấy tiếc cho anh thì nói thế thôi. Tôi không cần cô phải tiếc cho tôi. Tốt nhất đấy, cô lo cho thân của cô đi đã. Thế sao dạo này anh cục thế? Ngày xưa dù sao chúng ta cũng suýt yêu nhau cơ mà. Cô mơ tưởng nó vừa thôi. Tôi chưa bao giờ có tình cảm với cô cả. Mình về thôi em. Vâng ạ. Bố thằng dở hơi. Tưởng là thành phố về thì oai lắm ấy. Thế sao vừa nãy chẳng nói trước mặt người ta đi? Bây giờ người ta đi rồi mới nói. Em có nhất thiết em phải bắt bẻ anh thế không hả Ngọc? Ôi em nói thế thôi, có bắt bẻ gì đâu nhỉ? Vậy Ôi thế rồi à? Này đợi tí. Rồi à? Em này, em đừng buồn chuyện vừa nãy nhá. Bọn người này độc mồm độc miệng lắm. Gặp ai thì họ cũng tìm chuyện để nói xấu như vậy mà. Anh không cần phải lo đâu. Người ta thích nói gì thì nói. Em kệ người ta mà. Chỉ cần anh yêu thương em là em hạnh phúc rồi. Cảm ơn em. Nhưng mà sao cái anh kia là anh bạn của anh mà anh ấy nói chuyện khó nghe thế anh? Thằng này nó cứ thích gây sự với anh từ bé ấy mà. Chắc là do nó thấy anh được mọi người yêu quý nên nó mới làm như vậy thôi. Thế thì anh ta trẻ trâu thật đấy. Ngần này tuổi rồi, ai còn đi so đo mấy cái chuyện đó. Anh cũng thấy lạ thật đấy. Bao nhiêu năm rồi nó vẫn không chịu thay đổi gì cả. Suốt ngày chơi bời lêu lồng rồi đi kiếm chuyện với người ta thôi. Thế còn cô gái kia là ai hả anh? Hình như là lần đầu tiên em gặp thì phải. Cô ta tên là Ngọc, nhà ở xóm dưới đấy. Hồi trước cũng có một thời gian anh chơi cùng cô ta. Nhưng mà dần dần anh thấy cô ta xấu tính quá, cho nên anh mới né ra đấy. Thì ra là vậy à? Em có ghen không? Ghen gì chứ? Em biết là anh sẽ không bao giờ thích cái loại người đó đâu. Đúng rồi đấy. Anh chỉ thích ấy là yêu một mình em thôi. Anh lại xến xúa rồi đấy. Thì xến là nghề của anh mà. Dương à, mày đang làm cái gì đấy? Tao đang dẫy cỏ. Thế vợ mày đâu? Vợ tao ở nhà. Tao hỏi thật mày cái này nhá. Nhà vợ mày giàu lắm đúng không?
Mày hỏi làm gì? Thì mày cứ trả lời đi. Tao không rảnh. Mà tao không thích trả lời những câu như thế này. Mày đi về đi. Không trả lời để tao đoán nhá. Chắc là vợ mày giàu lắm đúng không? Rồi mày cưới nó, mày về ở rẻ, ở trong căn biệt thự to đùng, rồi được mua ô tô riêng chứ gì. Sao mày đoán thế? Thì tao thấy mày hy sinh đời trai trẻ để lấy một con mù như nó, thì chắc cũng phải đổi lại được cái gì chứ đúng không? Mày liên thiên vừa thôi. Mày đi về đi. Đừng có làm phiền tao nữa. Không thích nói chuyện thì thôi, đuổi nhiều thế. À mà này, tao hỏi thật nhá, mặt vợ mày không nhìn thấy cái gì như thế, mày để nó ở nhà một mình ấy, không sợ? Sợ cái gì? Chỉ biết đâu có thằng nào nó thấy vợ mày mù ở nhà nó tay máy thì làm nào? Mày vừa nói cái gì? Mày làm gì? Mày định đánh tao à? Tao nghĩ mày đủ rồi đấy. Ôi dồi ôi, làm cái gì mà túm cổ áo nhau thế kia hả? Cút đi. Đừng để tao điên lên. Thế lại có chuyện gì đây hả anh Nam? Đi ra đây xong anh kể cho. Thằng chó ấy dám túm cổ áo anh, có ngày ấy, anh phải cho nó biết tay. Mà anh làm cái gì để cho anh Dương anh ấy tức giận thế? Em mà đến muộn một tí là anh bị đấm rồi đấy. Anh có làm cái gì đâu, nói mỗi mấy câu linh tinh nhỉ. Anh Dương hiền lành như thế mà anh ấy còn trợn mắt túm cổ áo anh, chắc chắn á là anh lại châm chọc gì vợ anh ấy chứ gì. Thì nói đến nó thì chẳng có chuyện đấy thì chuyện gì nữa đâu. Anh cũng liều thật đấy. Lần trước người ta đã cảnh cáo thế rồi, thế mà lần này vẫn dám động vào vợ người ta. Em nghĩ anh sợ nó à? Lại chẳng thế. Vừa nãy em thấy anh run bần bật lên rồi ấy. Em lại thế rồi. Ở cái làng này anh chả sợ bố con thằng nào hết. Chẳng qua nó là bạn anh nên anh không thích động chân động tay thôi. Nó mà là thằng khác xem, anh cho nó tím mắt từ lâu rồi. Thôi anh đừng có nói phét đi. Em lại còn lạ anh quá à? Anh Dương anh ấy có võ đấy. Anh ấy mà muốn đánh anh á, anh chỉ có đường quỳ mà van xin đây. Sao em cứ đề cao nó thì hạ thấp anh thế? Em quên là anh cùng phe với em à? Thì em cũng chỉ nói vậy thôi. Anh làm cái gì mà nóng thế? Em cứ thử là anh xem em có nóng không. Thôi gộm. Em lo cho anh thì em mới nói như thế. Chứ còn ông Dương á, em ghét còn chẳng hết. Bênh làm cái gì? Bây giờ em vẫn còn thích nó đúng không? Anh nghĩ cái gì đấy? Em xinh đẹp như thế này mà lại phải đi thích anh ta à? Thì ngày xưa em chả thích nó còn gì. Thì đấy là ngày xưa thôi. Em Ngọc bây giờ khác rồi. Kinh nha, đúng là xinh gái nhất làng có khác. Tất nhiên rồi. Em này, Dạ. hôm nay em có thèm ăn gì không? Để anh mua đồ anh nấu cho. Em thèm sườn xào chua ngọt anh ạ. Lâu lắm rồi em chưa được ăn. Được rồi. Vậy thì để trưa nay anh nấu cho vợ anh ăn nhé. Cảm ơn chồng yêu. À mà này, Dạ. em có muốn ăn vặt không? Ở gần đây có một quán ngon lắm. Ngày xưa anh hay ngồi với lũ bạn đấy. Có phải quán đấy anh đã từng đưa bạn gái của anh đến ăn đúng không? Làm gì có. Em là người đầu tiên đấy. Em không tin đâu. Vậy thì anh sẽ đưa em ra quán ăn vặt đấy. Để em hỏi cô chủ quán xem là ngày xưa anh có đưa bạn gái nào vào không nhá. Bây giờ chồng em khác như thế này, liệu cô chủ quán có nhớ ra anh là ai không? Tất nhiên là có rồi. Bởi vì ngày xưa ấy, anh là người đẹp trai nhất trong đám bạn của anh đấy. Đi đâu chẳng được người ta để ý. Anh tự tin quá mức rồi đấy. Anh đùa thôi. Để anh đưa em đi nhé. Vâng ạ. Nào, anh bón cho. Em có thấy ngon không? Ngon lắm anh ạ. Anh đã bảo rồi mà. Nhưng mà em không được ăn nhiều quá đâu nhá. Bụng dạ em yếu. Ăn mấy cái này dễ đau bụng lắm. Em biết rồi mà. Nào, anh bón cho. Ôi, chồng kìa. Tình cảm thế, bón cho nhau ăn cơ à? Thì cũng phải cố mà lấy lòng người ta. Rồi lên thành phố thì bố vợ còn cho mảnh đất chứ thì. Ồ, thì ra là thế à? Ui, bảo sao đi lấy cái đứa mù, hóa ra là được làm chặn vương à? Hai người thôi đi. Không biết gì thì đừng bịa chuyện như thế. Người ta cười cho đấy. Cười ở 10 cái răng, sao đi lại sợ quá cơ? Hai người hết việc để làm gì à? Sao cứ phải đi châm chọc người khác như thế? Châm chọc cái gì đâu. Bọn tao quý vợ chồng mày nên là đặc biệt quan tâm một tí. Có phải không em? Đúng. Thì thực ra thì em cũng quý anh, cho nên là muốn quan tâm xem cái cuộc sống làm chặn vương của anh nó như thế nào ấy mà. Hai người thôi đi. Chồng tôi không phải là Trạng Vương gì cả. Gia đình của nhà tôi rất bình thường.
không giàu có như các người nghĩ đâu. Hơn nữa, anh Dương còn là chủ tịch của một tập đoàn lớn. Anh ấy không thiếu tiền, nên các người đừng có nói linh tinh như vậy. Hả? Thế mày vừa nói cái gì á? Ôi dồi ôi anh ơi. Nó bảo thằng này làm chủ tịch tập đoàn. Vợ mày mù nên là trí tưởng tượng phong phú nhỉ. Anh... Để anh đưa em về. Mình không nên tốn thời gian với những loại người như thế này làm gì cả. Vâng ạ. Hai vợ chồng về cẩn thận nhá. Ngoài đường là lắm cứ chó lắm đấy. Chú với chả tịch, đúng là cái lũ dở hơi. Thôi đi mà ăn đi anh. Hai đứa sang nhà anh chơi, đúng là quý hóa quá. Anh lại khách sáo với chúng em rồi. Anh em mình là hàng xóm cơ mà. Thế hai đứa về chơi lâu không? Dạ chắc bọn em ở hết tuần này rồi đi anh ạ. Ôi, thế thì tiếc quá nhờ. Anh đang định nhờ hai vợ chồng đầu tuần tới tham gia cuộc họp với xã, rồi phát biểu vài câu về quỹ vay vốn do chú lập ra để cho bà con người ta phấn khởi. Dạ, nhà em bận nhiều việc ở công ty, cho nên về được vài ngày thôi anh ạ. Có gì anh thông cảm ạ. Không sao, các em tham gia được thì tốt, không tham gia được thì cũng không có vấn đề gì. Công việc mình vẫn phải ưu tiên mà. Tuy nhiên, anh vẫn sẽ nêu tên hai vợ chồng trước toàn thể bà con nhân dân để tuyên dương về tinh thần đóng góp xây dựng quê hương. Vợ chồng em cảm ơn anh nhiều ạ. Ấy chết, anh mới phải là người cảm ơn chứ. Thậm chí là cả cái xã này phải cảm ơn hai vợ chồng em về những đóng góp to lớn mà vợ chồng em đã đóng góp trong vòng bao nhiêu năm qua. Nói chung là không cái gì có thể so sánh được. Dạ, anh lại quá lời rồi ạ. Vợ chồng chúng em cũng chỉ đóng góp được một phần nhỏ cho quê hương thôi. Quan trọng vẫn là ở những người lãnh đạo tuyệt vời như các anh đấy ạ. Dương đúng là có cô vợ khéo ăn nói thật đấy. Nói ra câu nào là khiến cho người khác nghe thấy thoải mái câu đấy. Giá như mà thanh niên làng mình cũng được như hai em thì tốt biết mấy. Chúng em cũng may mắn là được đi ra nước ngoài, được trải nghiệm nhiều thứ, nên cũng học hỏi được nhiều điều anh ạ. Cũng phải nha. Thôi, hai vợ chồng uống nước đi. Hai đứa mà ở lại ăn cơm được với anh chị thì tốt quá. Dạ thôi anh ạ, em còn bận nhiều việc nên là em không ở được. Anh thông cảm giúp em nhé. Không sao, đành hẹn các em dịp khác vậy. Dạ. Em chào chủ tịch xã. Anh chào hai em. Mà hai vợ chồng mày đến đây làm gì đấy? À, vợ chồng Dương đến nhà anh chơi, tiện thể bàn luôn việc mở rộng quỹ vay vốn làm ăn cho người dân quê mình ấy mà. Cái gì cơ ạ? Thằng này mà nó có cái tư cách làm việc lớn thế à anh? Ô hay, thế em không biết Dương đây là chủ tịch tập đoàn ABA ở dưới Hà Nội à? Anh nói thật ạ? Thế anh đã bao giờ nói dối mọi người cái gì chưa? Thế anh Dương anh ấy là chủ tịch tập đoàn ABA thật à anh? Hai đứa làm gì mà phải hoang mang như thế? Chúng em... Chắc là hai người đến đây để hỏi anh Đại về khoản vay vốn đúng không? Chúc hai người vay tiền thành công và làm ăn phát đạt nhé. Anh ơi, thôi vợ chồng em xin phép ạ. Thế hai vợ chồng về nhá. Dạ, em chào anh. Em chào anh ạ. Đi. Đấy, hai đứa nhìn vợ chồng Nhiên Dương mà học hỏi. Làng này có những con người như thế, đúng là đáng tự hào mà. Dạ vâng ạ, chúng em nhất định sẽ học hỏi ạ. Này, sao các anh lại chặn đường tôi? Cô em biết rồi còn hỏi. Tôi không hiểu các anh nói cái gì cả. Đau! Mày giả ngu à? Mày có tin tao cho cái mặt xinh đẹp của mày nát như cái mạng nhện không? Tôi nói cho các anh biết, tôi không liên quan gì đến món nợ của anh trai tôi cả. Đừng nhiều lời. Thằng anh mày trốn nợ thì mày phải giả nợ thay nó. Tôi không có tiền. Các anh cho anh trai tôi vay thì đi mà đòi anh ấy. Bọn tao mà biết nó trốn ở đâu ấy thì cần gì phải đi tìm mày. Nhưng mà các anh đâu thể bắt tôi trả được. Tóm lại, mày có trả hay không? Tôi không trả. Con này cứng nhỉ? Thôi, nói nhiều làm gì? Đưa đi. Này, các anh định làm cái gì đấy? Tao cho mày vào động gái, đi làm giả nợ cho tao. Này, đừng để tôi phải báo công an. Để tao xem mày có báo được không đã. Có ai ở đây không? Cứu tôi với. Có ai không ạ? Câm mồm. Mày có gào thế gào nữa cũng thế thôi. Các anh bỏ tôi ra đi.
Tôi nhất định sẽ trả tiền cho các anh. Tôi thề đấy. Mày nói thật chứ? Tôi nói thật. Cùng lắm là tôi cắm sổ nhà đất là được chứ gì. Mày thấy nào? Dạ đại ca, thả nó ra cho nó thu xếp. Tao cho mày 1 tuần. Không trả được đừng trách tao ác. Mày đừng nghĩ đến việc chạy trốn, nếu không Anh Hải! Cái con này, mày định dọa chết anh mày đấy à? Làm cái gì mà gào mồm lên thế? Anh còn nói được nữa à? Anh có biết là em suýt nữa bị bán đi làm gái không? Mày cứ liên thiên. Chả phải mày vẫn đang đứng ở đây à? Anh nói đi. Cuối cùng là anh nợ chúng nó bao nhiêu? Anh nợ chúng nó bao nhiêu? Cũng không nhiều lắm. Hơn 300 thôi. Hả? Em sao vậy? Vân? Anh giết tôi luôn đi này. Bây giờ em phải thật bình tĩnh. Nếu em chết thì ai trả nợ cho anh? Hiện tại bây giờ tôi đang không có gì cả. Bây giờ anh về anh bán nhà để trả nợ cho chúng nó đi. Tôi sẽ lên trên phố làm ô xin. Anh sao đấy? Bây giờ anh còn muốn cái gì nữa? Thật ra thì cái nhà đó anh cũng đã cắm rồi. Hả? Anh vừa nói cái gì cơ? Anh xin lỗi. Không hiểu kiếp trước tôi làm bao nhiêu việc ác mà kiếp này tôi lại phải làm em gái anh đấy. Em ăn nói vớ vẩn cái gì vậy? Kiếp trước em phải làm nhiều việc thiện lắm thì kiếp này mới được làm em gái của anh đấy. Tôi giết anh. Ê, mày dám đánh anh trai mày à? Anh đứng lại đây. Anh Hải đứng lại. Đứng lại. Lâu lắm rồi mới có dịp về quê. Em thấy thế nào? Đúng là thoải mái thật anh ạ. Vậy thì tốt rồi. Anh chỉ sợ là em chê quê anh nghèo thôi. Anh nói gì lạ vậy? Chúng mình là vợ chồng. Quê của anh thì cũng giống như là quê của em. Anh sinh ra và lớn lên ở đây. Lẽ nào em lại xem thường nó à? Cảm ơn em. Cứu tôi với. Vân, em làm sao đấy? Anh Dương, anh về khi nào thế ạ? Còn Doanh kìa, tao xem mày chạy đường nào. Sao cả anh cứ như âm hồn thế? Tôi đã làm gì lên tội? Tại vì mày là em gái thằng Hải chứ sao nữa. Anh Dương, anh cứu em với ạ. Các anh định làm gì? Không phải việc của mày. Lướt. Thế tóm lại là có chuyện gì mà các anh lại đuổi cô ấy? Thằng anh nó nợ tiền không trả được, tao bắt nó để gắn nợ. Các anh đừng có làm bừa nhá. À, thằng danh con này, mày muốn chết đúng không? Các anh đừng có manh động. Các anh bắt người như thế này là phạm pháp đấy. Có tin tôi sẽ báo công an không? Mày dọa ai đây? Tôi không có dọa. Tự ý bắt người, lại còn cho vay nặng lãi. Hai tội đó cực kỳ nghiêm trọng. Các anh nói xem tôi có dọa không? Mẹ kiếp, mày ở đâu về đây mà dám bố láo? Ê, bình tĩnh đã. Nhưng mà có tiền nợ. Khi khác đòi sau, tao thấy chúng nó cũng khó nhai đấy. Đừng để bố mày gặp lại. Em có sao không? Ai đây anh? À, giới thiệu với em. Đây là Vân, hàng xóm cũ của anh. Chào cô nhé. Tôi là Nhiên, vợ của anh Dương. Dạ em chào chị. Nhìn chị xinh thật đấy ạ. Cảm ơn cô. Dạ. Lần trước đám cưới anh chị em lại không về được. Em xin lỗi ạ. Có gì đâu. À, bây giờ cô có về nhà không? Đi cùng chúng tôi luôn. Vân, em sao đấy? Dạ. Anh Hải nhà em nợ nần cờ bạc. Tuần trước đến hạn trả ngân hàng nhưng mà bọn em không trả được. Nên là nhà bọn em họ niêm phong rồi ạ. Thế giờ em ở đâu? À, anh, nhà quê của chúng ta chẳng phải còn rất rộng mà. Hay là anh cho cô ấy ở nhờ đi, như vậy cũng an toàn hơn. Vân, em thấy thế nào? Được vậy thì tốt quá. Em cảm ơn anh chị ạ. Thế bây giờ về nhà anh nhá. Dạ, vâng ạ. Đi thôi. Đi em. Đi. Anh Dương, anh đang làm gì thế ạ? À, anh xem linh tinh thôi. À, mà chị Nhiên đâu rồi anh? Hình như là đi chợ rồi.
Chị ấy sướng thật đấy. Lấy được anh chẳng cần phải làm gì, cũng được ăn no mặc ấm. Nhà Nhiên có điều kiện. Lúc anh mới lập nghiệp ấy, cô ấy cũng giúp đỡ anh nhiều. Quen được cô ấy là may mắn của anh. Ra là vậy. Thế nếu như chị ấy không giàu thì anh có lấy chị ấy không ạ? Anh cũng nghĩ đến điều này nhiều rồi. Anh cứ nói em nghe đi ạ. Thì anh vẫn sẽ lấy thôi. Dù gì anh cũng yêu cô ấy mà. Tiếc thật đấy. Em và anh lớn lên với nhau từ bé, ai cũng bảo đẹp đôi. Thế mà... Vân này, không lẽ em định như thế này mãi à? Ý anh là gì ạ? Ý của anh Dương ấy là bây giờ cô cũng lớn rồi, nhà mất thì cũng đã mất. Cô có dự định gì trong tương lai không? Chị Nhiên, chị về khi nào thế ạ? Chị cũng mới về thôi. Dạ vâng. À, mà chuyện của em cảm ơn anh chị. Bây giờ em đang có việc, em xin phép đi ra ngoài ạ. Cô ấy sao thế nhở? Chúng ta sắp về thành phố rồi, anh cũng nên nói rõ để cho cô ấy sắp xếp. Cả anh trai của cô ấy nữa. Sao nói mất tích là mất tích luôn nhở? Chẳng quan tâm gì đến em gái cả. Chắc là anh ấy biết Vân ở chỗ mình nên mới yên tâm đấy. Thôi, em ngồi đi. Thế bây giờ anh định làm thế nào? Hay là để cô ấy ở lại nhà mình đi. Dù gì nhà mình cũng có ai ở đâu. Em thấy không ổn đâu. Đây là nhà thờ bố mẹ tổ tiên. Anh trai của cô ấy như vậy, em thấy cô ấy ở đây không ổn đâu anh ạ. Với lại đây cũng không phải là cách lâu dài. Em biết là anh tốt bụng, em cũng hiểu cho hoàn cảnh của Vân. Nhưng mà mấy ngày qua tiếp xúc với Vân, em thấy không được ổn lắm. Hay là anh tìm hiểu rồi trả nợ giúp họ, sau đó thì sắp xếp công việc cho hai anh em. Chứ để Vân ở trong nhà mình như thế, em thấy đó không phải là cách tốt nhất đâu. Lẽ nào em đang ghen thế à? Ớt nào mà ớt chẳng cay, gái nào mà gái chẳng hay ghen chồng. Em cũng là phụ nữ mà. Thực ra thì Vân có ý với anh từ ngày xưa rồi. Nhưng anh chỉ coi cô ấy như em gái thôi. Anh là như thế, nhưng mà cô ấy thì không. Em để ý mấy hôm nay rồi, từ ánh mắt đến thái độ, không giống một người em gái dành cho người anh trai gì cả. Thôi được rồi, mọi chuyện tùy em quyết định nhé. Anh bỏ đến đây làm cái gì? Thì anh đến đây để giúp mày, không có ý gì xấu đâu. Anh mà tốt như thế thì đã không dồn tôi vào mức đường cùng rồi. Em cứ nói thế. Lúc anh thắng bài bạc, đã bao giờ anh quên em đâu. Em ở với anh cứ sướng như vua ấy. Làm gì có anh trai nào tốt như anh đâu. Anh bớt nói nhảm đi. Tốt nhất là anh lượn đi. Không tí nữa bọn nó nợ đến đây á, tôi không cứu được anh đâu. Chẳng phải ngày xưa lúc nào em cũng thích thằng Dương sao? Như thế thì đã làm sao? Tôi không thể nào mà so sánh với vợ hiện tại của anh Dương được cả. So sánh hay không á thì không quan trọng. Quan trọng là mình phải biết tận dụng cơ hội như thế nào thôi. Anh nói thế là có ý gì? Sao thế? Còn suy nghĩ gì nữa? Thế nhưng mà chị Nhiên đối xử rất tốt với em. Em làm như thế thì... Thì sao? Người không vì mình thì trời chu đất diệt. Bây giờ chỉ còn cách em lấy thằng Dương mới giúp được anh thôi. Dù gì nó cũng đang là chủ tịch của một tập đoàn lớn, nó có thiếu tiền đâu. Chẳng phải anh tự làm tự chịu à? Thôi được rồi, anh sai, được chưa? Em có thể nào độ lượng tha thứ cho anh được không? Nhưng mà chị Nhiên với cả anh Dương lúc nào cũng như hình với bóng ấy. Em làm sao mà ra tay được? Em yên tâm, anh sẽ nghĩ cách để dụ con danh đó đi. Thôi được rồi, đành phải liều một phen vậy. Đậu. Em làm sao đấy? Không, em không sao đâu ạ. Anh nhìn em có vẻ đau lắm đấy. Hay là để anh gọi xe đưa em đi viện nhá? Dạ thôi không cần đâu ạ. Em chỉ đau một chút thôi ạ. Nhiên ơi, ra anh nhờ chút. Dạ thôi, em không cần phiền đến chị Nhiên đâu. Em chỉ cần ngồi một lát là khỏi thôi ạ. Không được, để anh bảo Nhiên đưa em đi viện. Dạ thôi, em bảo là em không cần mà.
Em chỉ cần về phòng nghỉ một lát là khỏi thôi. Em hay bị như này mà. Thôi, để anh đi gọi Nhiên, dìu em về phòng nhé. Dạ thôi, không cần đâu anh ạ. Chắc là chị Nhiên chị đi chợ rồi. Em tự về phòng được ạ. Thôi, để anh đưa em đi. Em cảm ơn ạ. Anh là ai đấy? Giới thiệu với em, anh là hàng xóm cũ của chồng em, cũng là anh trai của cái Vân. Thế anh tìm tôi có chuyện gì? Đợt gần đây anh bận chút việc nên là cái Vân nó phải đến phiền vợ chồng nhà em, nên anh cảm thấy áy náy quá. Không có gì đâu ạ. Mọi người dù sao cũng là người làng cả mà. Em mời anh qua nhà uống nước. Anh Dư hay nhắc đến anh lắm ạ. Hay là để anh mời em cốc trà đá, có gì chúng ta nói chuyện thêm nhé. Dạ thôi anh ạ. Em nghĩ là anh qua nhà em, rồi có gì nói chuyện với anh Dương thì hơn ạ. Thằng Dương thì anh gặp lúc nào chả được, gặp em thì hơi khó thôi. Quán trà đá ở ngay bên này, này anh chút đi. Đi. Anh cứ bỏ ra, để cho em tự đi. Giữa làn giữa xóm kéo nhau như thế người ta đánh giá cho. Đi. Em nằm nghỉ lát đi. Nếu mà không nữa thì bảo anh ngay nhé. Anh sao đấy? Anh à, anh xin lỗi. Anh Dương, anh có lỗi gì đâu. Em cố ý đúng không? Anh sắp đi rồi còn gì. Anh cũng hiểu tình cảm của em mà. Em sẽ không bắt anh chịu trách nhiệm gì đâu. Anh với em lớn lên với nhau từ nhỏ. Chẳng lẽ em không hiểu anh là người thế nào à? Anh sao thế? Anh không được khỏe à? Đâu, anh bình thường mà. Mà em đi đâu giờ này mới về? Em gặp anh trai Vân. Anh ấy kéo em đi uống nước để cảm ơn ạ. Anh Hải á? Sao anh ấy không đến đây mà lại lôi kéo em đi uống nước? Em cũng chẳng biết. Ngồi toàn nói chuyện lung tung đâu đâu ấy. Em chẳng hiểu gì cả. Anh ta lại định làm gì đây? Vân đâu anh? Cô ấy ở trong phòng ấy, thấy bảo mệt. Có nghiêm trọng gì không ạ? Sao rồi? Chẳng được nước non gì cả. Sao mày vô dụng thế hả em? Anh hiểu tính anh Dương rồi còn gì. Nếu cách này mà được thì đã không đến lượt chị Nhiên làm vợ anh Dương rồi. Thế bây giờ phải làm sao? Chứ mấy ngày hôm nay bọn thằng Nam nó tìm anh giáo giết. Cứ thế này thì chết. Thế tất cả không phải tại anh à? Thì đúng rồi, là tại anh được chưa? Nhưng mà chúng ta chỉ còn một cách thôi. Anh lại có ý đồ gì nữa? Bây giờ như thế này nhá. Đợi ngày mai, lúc nào vợ của thằng Dương đi chợ ấy, anh sẽ nhờ của bọn thằng Nam dụ dỗ nó đi. Xong thì... Thôi, như thế khác nào ăn vạ đâu. Hết cách rồi. Bây giờ nếu như em không đồng ý, cả hai anh em mình cùng chết đấy. Mày còn nghĩ ngợi cái gì nữa? Thằng Dương nó sắp về Hà Nội rồi đấy. Thôi được rồi, em nghe anh vậy. Biết tin mày về lâu rồi mà hôm nay anh mới đến thăm được, anh cảm thấy áy náy quá. Chúng ta quen biết nhiều năm như vậy, anh cũng không cần khách sáo đâu. Lần trước may mà có vợ chồng nhà chú, không thì em gái của anh nguy to rồi. Nếu mà anh biết như vậy thì lo mà làm ăn đi, đừng lao đầu vào con đường đỏ đen nữa. Anh hiểu rồi. Mà anh bảo này, Dạ. anh có chai rượu này quý lắm, định chờ mày về rồi rủ sang nhà làm bữa. Thế nhưng mà bây giờ thì nhà cũng không còn rồi. Thôi không cần đâu anh. Em không biết uống rượu à? Một chén thôi. Đằng nào thì ngày mai mày cũng đi rồi, xem như là lời cảm ơn. Nhà anh thì cũng đã không còn nữa. Biết bao giờ anh em mình mới có cơ hội gặp lại. Anh em cũng vào đường cùng rồi, cũng chẳng có gì để với anh một bữa tử tế cả. Thôi thì anh để tình cảm lâu nay của chúng ta, anh uống với bọn em một chén nhá. Đấy, em gái của anh đã nói thế rồi, không lẽ mày không uống nổi một chén? Dạ vâng ạ.
Anh, Anh, đừng có uống. em về rồi à? Em ngồi xuống đây. Ơ Nhiên, chẳng phải là em đi cùng với thằng Nam rồi à? Anh nghĩ là cùng một cách có thể dụ tôi 2 lần à? Anh coi thường tôi quá rồi đấy. Hai người nói gì anh không hiểu. Chén rượu này anh không nên uống đâu, không kiểu là bị ăn vạ đấy anh ạ. Chị Nhiên, chị nói cái gì thế ạ? Bọn em chỉ muốn uống với anh Dương một chén để chia tay thôi mà. Như thế nào thì hai người rõ nhất. Có cần tôi nói lại không? Thật ra ấy, hôm qua tôi với anh Dương cũng bàn bạc định mời hai người qua đây ăn cơm rồi để giúp đỡ hai người luôn. Thế nhưng mà Ơ kìa, hai đứa cứ bình tĩnh, nghe anh nói đã. Thôi, anh không cần nói. Lần trước xem như tôi bỏ qua, nhưng thêm lần này nữa thì hơi quá đáng rồi. Tôi thật sự thất vọng về hai người. Bọn anh cũng không muốn thế đâu. Thế nhưng mà thật sự cũng đã rơi vào bước đường cùng rồi. Anh rơi vào hoàn cảnh như ngày hôm nay là do anh tự gây ra, không thể trách ai được cả. Anh Dương, em yêu anh thật mà. Em... Đừng nói nữa. Đến giờ này mà cô vẫn nói được câu đấy à? Cô đang nghĩ gì vậy? Lỗi này là của anh. Hai đứa đừng trách gì cái Vân cả. anh cái gì cũng không tốt, được mỗi cái thương em gái. Nhưng mà tôi nói thật, anh thương như vậy là sai cách rồi. Hai người đi đi, tôi mệt rồi. Ơ kìa Dương, nghe anh nói đã Dương. Dương! Bây giờ anh Dương có thương tình giúp đỡ hai người thì tình cảm cũng không còn như xưa nữa đâu. Hai người là chỗ quen biết của anh Dương. Thay vì chọn cách tiêu cực ăn vạ, tại sao không tới đây nhờ vả một cách đàng hoàng? Là bọn anh sai thật rồi. Nếu như tôi không ngăn cản kịp, chắc gì hai người đã ngồi đây nhận sai. Hai người đi về đi. Đợi anh Dương nguôi giận, tôi sẽ nói chuyện với anh ấy. Tôi hiểu tính anh ấy mà, nhất định ấy sẽ giúp. Xem như là chọn nghĩa vẹn tình với hai người rồi đấy. Dạ, em cảm ơn chị.